Đây, sau đây là mình chuẩn bị ráp cái con Vario 2018 mới chạy chưa được 10.000 do chủ xe hay nhất giả bị lấp thì đó lấp bời luôn, xui mua nhầm mình nhớ không đúng. Giờ mình lên cốt, lên cốt là hình 57.5, zin nó 57.2, 149cc luôn. Giờ dắt lên được hơn 150 xíu, xảy lòng gắn cầm độ luôn. Ai dần ơi, gắn cầm độ làm bài nhẹ, full bô xăng lửa, tăng tỷ số nén, hai lò xo đầu, bốc lỗ xăng bô luôn. Bô cho nó bự ra rồi, đồng thời là hai cái hông xăng lớn luôn, cái coi gió lớn xăng lớn luôn, đang móc cái hông xăng cho nó bự ra nữa. Vitesse, TRR.